Vietnam Southeast Asia economic highlights. Vietnam plans for aviation restructuring by 2020. Hello and thank you for tuning into another edition of Bizline brought to you by VTV International. You're with me, Lina Fatman, as usual. We start our show with several headlines in the economic and business scene of the past week. Despite global growth stagnation, economic growth in Southeast Asia is forecasted to maintain at a moderate level in the short term. This was announced by the Organization for Economic Cooperation and Development, or OECD, on the 14th of June. Notably, Vietnam, along with the Philippines, is considered a regional economic highlight to lead ASEAN's economic growth. In the context of the gloomy global business, the increase in exports has helped Vietnam become the economic highlight in the Southeast Asia, with an average growth rate forecasted at 6.3% in 2016. The OECD report said that domestic demand will be the key driver of economic growth in the region. The opening ceremony of Echelon Asia Summit 2016 was held in Singapore on Wednesday morning. The event attracted over 5,000 top digital professionals and entrepreneurs set to create and amplify opportunities in the fields of technology, business and investments across Asia. This is the first time Vietnam participated in this event, with 7 businesses displaying products at the event. One main content of this event is a talk with over 100 successful startups in the region about the opportunities as well as the challenges in doing startup. Established in 2009, Echelon prides itself as being one platform that facilitates growth, fundraising, and business opportunities for tech companies. About 140,000 farmers in the Mekong Delta region will be able to access preferential loans to apply modern technology to improve the value chain of rice cultivation. In the Central Highlands of Vietnam, around 63,000 farmers will receive support from the World Bank to improve their coffee cultivation techniques. This is the announcement of the Ministry of Agriculture and Rural Development after the World Bank announced the loan of $238 million for the Sustainable Agricultural Development Project in Vietnam. If the project is deployed successfully, it will raise the income of Vietnamese farmers from 20 to 30%. The Ministry of Agriculture and Rural Development has just revealed that the U.S. Department of Agriculture has just licensed another 12 Vietnamese catfish producers to export into the U.S. These companies have added to the total of 57 companies meeting the requirements to export catfish into the U.S. market. 4 more are still undergoing examinations and awaiting decisions on the U.S. side. While this is good news for Vietnamese catfish industry, it is also a call for Vietnamese catfish producers to step up their game and maintain the quality of their products. The Nielsen market research firm has recently announced that 10 Vietnamese brands have been shortlisted in the top 1,000 Asian brands. These include Vietjet Air, Viettel, Petrolimex, Vinamilk, Vietnam Airlines, and Vietcombank. These are local companies that have made many improvements in brand awareness for consumers in 13 key markets in Asia. Vietnam may stop sending workers from the central province of Hà Tĩnh to South Korea soon. Hà Tĩnh is the province with the highest number of illegal workers in South Korea, with over 1,000. The memorandum between the two governments stated that the number of Vietnamese workers exported to South Korea each year depends on the decrease of illegal Vietnamese workers in the nation. Though Vietnam and South Korea have agreed to continue the export of Vietnamese workers to South Korea under the employment permit system, the Vietnamese Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs will exclude localities with high illegal worker rates, like Hà Tĩnh, from the program for the time being.
We have just reviewed some of the several business and economic headlines over the past week. Up next, we'll talk about how the Vietnamese aviation sector is transforming itself to put its name in the international aviation map by 2020 in our Crosstalk. As part of a master plan approved by the government, the Ministry of Transport is deploying a restructuring scheme for the aviation sector, which envisaged putting Vietnam on the international airport map by 2020. It focuses on expanding the number of aircraft operated by Vietnamese airliners and increasing market share for budget airliners by expanding their links with the regional and global partners. The scheme is expected to transform the face of the Vietnam's aviation sector. But what measures have been put into motion by the sector, and are they enough to realize these goals? Let's find out in this week's Crosstalk with Deputy Director of the Vietnam Civil Aviation Administration, Võ Huy Cường. But first, let's take a look at the following clip. Vietnam aims to rank 5th among top air transportation service providers in Southeast Asia by 2020, with a draft scheme on restructuring the sector being developed by the Civil Aviation Authority of Vietnam, or CAAV. Accordingly, by 2020, domestic air travel is set to account for 3.23% of the national system, with domestic goods transports at 0.04%. Meanwhile, the number of aircraft in the country is set to amount to 190 and 210. Future plane purchases will be based on advanced technology and sustainability. Local leading airlines will enhance performance to meet international 4- and 5-star standards, whereas low-cost carriers will work to match regional peers. The Vietnamese aviation sector is expected to speed up in the next 5 years under the restructuring scheme for the aviation sector approved last year by the Ministry of Transport. Rất cảm ơn ông đã tham gia chương trình Bizline về đề án tái cơ cấu vận tải hàng không giai đoạn đến 2020. Khi đề án tái cơ cấu vận tải hàng không được nêu ra thì đâu là những trọng tâm mà Việt Nam cần phải quan tâm trong thời gian 5 năm tới? Đối với Việt Nam, vận tải hàng không của chúng ta thì phải thứ nhất là duy trì sự phát triển ổn định, và thứ hai là phát triển mạnh hơn nữa, bởi vì chúng ta đã tham gia các cái điều ước quốc tế và các cái thỏa thuận khu vực cũng như là các cái khối hợp tác kinh tế, nên là vận tải hàng không phải đi đầu, góp phần vào quá trình chúng ta hội nhập sâu và rộng với kinh tế quốc tế. Nó không chỉ là các hãng hàng không của chúng ta mà phát triển cả các cơ sở hạ tầng để đáp ứng kịp với nhu cầu tăng cao về vận chuyển hàng không. Hiện tại ngành hàng không cũng đang thực hiện một số phương án để có thể hiện thực hóa được đề án này. Vậy thì những hoạt động này có thể đạt được mục tiêu đã đề ra hay không? Việt Nam là một đất nước có dân số không phải là nhỏ. Kinh tế, chính trị của chúng ta phát triển ổn định. Đặc biệt là chúng ta hội nhập sâu rộng với khu vực và quốc tế, và chúng ta có điều kiện để phát triển cái thị trường hàng không đi đến Việt Nam. Thứ hai là các hãng hàng không của chúng ta đã có sự đổi mới rất là rõ nét, đặc biệt là việc mua sắm các loại tàu bay mới để khẳng định cái vị thế, cái thương hiệu của hãng hàng không Việt Nam. Riêng hàng không thì chúng tôi có thống kê mức độ tăng trưởng hàng năm, và cái mức độ tăng trưởng cao hàng năm đó cũng đã khẳng định là chúng ta đã có những cái tăng trưởng rất lớn, và những cái chính sách mới hỗ trợ cho các doanh nghiệp vận tải hàng không, doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ vận tải hàng không cũng như dịch vụ hỗ trợ vận tải hàng không trong thời gian vừa qua đã tạo lên một cái sức bật rất lớn cho các doanh nghiệp không chỉ ở Việt Nam cũng như là các hãng không quốc tế nữa. Nên chúng tôi khẳng định là cái thị phần của hàng không trong giai đoạn vừa rồi cho đến nay đã có những bước tăng trưởng rất là tốt, và cái mục tiêu đề ra chúng tôi thấy là đã đạt được, và chúng tôi cố gắng duy trì và phát huy cái thị phần của ngành vận tải hàng không trong tổng thể ngành giao thông vận tải của Việt Nam. Since early 2016, airlines from 10 nations in the ASEAN would jointly exploit and use the same sky under the ASEAN Open Skies policy.
A new development of the ASEAN Open Sky policy is allowing commercial exploitation rights in air transport between ASEAN countries. Accordingly, the airlines will have the right to pick up passengers and goods transported from a second country to a third country and vice versa. For example, Vietnam Airlines can pick up passengers from Thailand, transport them to Singapore and return to Vietnam. So the airlines have more routes, increased frequency, improved service quality and lower costs. Mới bắt đầu sang Bangkok từ 2010 cũng là chuyến du lịch đầu tiên của mình sang đấy. Và cái thời điểm đấy thì để chọn được cái giá vé và các chuyến bay thì nó không được nhiều như hiện tại. Và cái giá bây giờ hiện tại nó cũng ưu đãi hơn. Và chất lượng dịch vụ thì mình thấy càng ngày cũng chu đáo hơn. 2015 chúng tôi vận chuyển hơn 9 triệu lượt hành khách và kế hoạch năm 2016 sẽ lên gấp đôi. Khi mà cái số đông thì bao giờ nó cũng sẽ kéo cái giá dịch vụ xuống. Thì với cái tăng trưởng và dự kiến trong cái kế hoạch bầu trời mở này và các hãng người ta cũng tham gia nhiều thì chắc chắn rằng cái người được hưởng đầu tiên là hành khách. After the establishment of the ASEAN Economic Community at the end of 2015, ASEAN aviation market is unified. Specifically, Vietnamese carriers will be able to carry passengers to any country in the ASEAN. In addition, the limit on the number of flights per week in the ASEAN will also be abolished. The aviation connection will facilitate trade and promote tourism and competitiveness in the regional aviation sector. Chúng ta tự do hóa bầu trời ASEAN, tự do hóa kể cả về các cái thương quyền khai thác cũng như là về việc thông suốt trong quản lý điều hành bay, đồng bộ hóa những cái quy định về an toàn hàng không. Với cái tiến trình mở cửa bầu trời ASEAN thì chúng tôi cho rằng là thị trường hàng không sẽ trở thành thị trường đông nhất trong tương lai gần của thị trường 600 triệu dân với hàng trăm các cái sân bay mà chúng ta có thể kết nối được. The ASEAN Open Skies policy is regarded as a push to enhance competition among carriers, forcing them to improve service quality and implement reasonable fares. Thus, passengers and the tourism industries in ASEAN countries will benefit the most from this policy. Theo tôi được biết thì hiện hàng không có 9 thương quyền và Việt Nam đang thực hiện đến thương quyền thứ 5. Vậy thì những khó khăn và thuận lợi của Việt Nam khi gia nhập AEC và mở rộng khai thác những thương quyền hàng không là gì? Về thương quyền thì luật hàng không dân dụng Việt Nam đã có điều 112 nói rõ quyền vận chuyển hàng không là quyền khai thác thương mại vận chuyển hàng không, bao gồm các điều kiện về hãng hàng không, về đường bay, loại tàu bay, tần suất khai thác. Về cơ bản thì các hãng hàng không của chúng ta tập trung khai thác thương quyền 3-4, tức là khai thác điểm tới điểm. Cái xây dựng một cái thị trường hàng không thống nhất ASEAN cũng là trên cơ sở sáng kiến của Việt Nam. Khi chúng ta tổ chức một cái hội nghị nhóm công tác vận tải hàng không do Việt Nam chủ trì, tổ chức ở Quảng Ninh năm 2005, chúng ta đã xây dựng các cái khái niệm cơ bản và cũng được sự đồng thuận của ASEAN. Một trong những điểm quan trọng đó là ASEAN thống nhất sẽ không có các cái giới hạn về quyền vận chuyển trong ASEAN. Và thứ hai, không giống như EU, không giống như là quan hệ hợp tác giữa Úc và New Zealand, các nước ASEAN khẳng định sẽ không đụng đến quyền vận chuyển nội địa. Cái thứ ba là các nước ASEAN tất cả đồng lòng là tự do hóa vận tải hàng không, nhưng cũng đồng lòng là đưa ra những quy định chặt chẽ hơn nhất, nghiêm ngặt nhất về vấn đề đảm bảo an ninh, an toàn hàng không. Đấy là những điểm cực kỳ quan trọng trong cái việc xây dựng thị trường hàng không thống nhất ASEAN vào năm 2015. Và cho đến nay, tôi khẳng định là tất cả các nước ASEAN đã phê duyệt tất cả các hiệp định và các nghị định thư thực hiện của các hiệp định đó để chúng ta có một cái sân chơi bình đẳng về quyền vận chuyển, không giới hạn cho hoạt động khai thác của các hãng hàng không, cũng như các quy định về đảm bảo an ninh an toàn hàng không. Một trong những lợi ích Việt Nam tham gia AEC đó là tiềm năng khai thác thị trường hàng không trong khu vực ASEAN. Vậy thì theo ông đánh giá cá nhân hay tập thể nào sẽ được hưởng lợi từ việc này? Chúng ta có thể thấy là khi đã dỡ bỏ các cái hạn chế về khai thác vận tải hàng không trong ASEAN, thứ nhất là các hãng hàng không là người vận chuyển, là người đầu tiên được hưởng lợi, bởi vì họ biết trước quyền
của mình được khai thác thị trường nào, như thế nào, bằng loại tàu bay gì, và họ hoàn toàn xác lập cho mình một cái kế hoạch, một chiến lược để khai thác cái quyền đó. Nhưng khi tự do hóa và hợp tác ASEAN mở cửa thị trường, như ta gọi là Open Sky, thì các hãng vận chuyển hàng không biết luôn và có thể xây dựng được một kế hoạch dài hạn để phát triển đội tàu bay, phát triển con người, vân vân, và các cái chiến lược khai thác thị trường và sẵn sàng cạnh tranh. Đấy là cái hưởng lợi đầu tiên. Và cái hưởng lợi đầu tiên đó của các hãng nó mang lại lợi ích chung cho rất nhiều người khác. Đó là các cảng hàng không. Các cảng hàng không được xây dựng ra có mong muốn là có rất nhiều chuyến bay đến. Thì các hãng đã chủ động khai thác và có kế hoạch khai thác chủ động thì các cảng hàng không sẽ được hưởng lợi, bởi vì họ sẽ khai thác có hiệu quả, cơ sở hạ tầng được đầu tư. Và cuối cùng đó là người sử dụng dịch vụ vận chuyển hàng không, đó là hành khách. Và hành khách cũng được hưởng lợi, bởi vì có nhiều chuyến bay, có nhiều sự lựa chọn, có nhiều dạng dịch vụ là đầy đủ dịch vụ hoặc là dịch vụ chi phí thấp vân vân để cho khách lựa chọn. Và cuối cùng hành khách là những người được hưởng lợi. Nhưng sâu xa hơn nữa đó là sự phát triển kinh tế của các nước trong ASEAN nhờ sự mở cửa thị trường vận tải hàng không, có sự thông thương, tăng cường phát triển du lịch, tăng cường phát triển giao lưu kinh tế, đầu tư. Và nói tóm lại thì các nền kinh tế ASEAN được hưởng lợi. Và như thế cũng đã góp phần vào việc chúng ta đạt được cái mục tiêu xây dựng ASEAN là một khu vực hòa bình, ổn định và thịnh vượng như mục tiêu của ASEAN đề ra. Vietnam Airlines has recently announced its plan to sell a stake of its charter capital to All Nippon Airways Holdings, and the deal was signed at the end of May during Prime Minister Nguyễn Xuân Phuk's official visit to Japan. Accordingly, All Nippon Airways spent about $109 million to own 8.771% of Vietnam Airlines' charter capital. The deal between All Nippon Airways and Vietnam Airlines is expected to help the two carriers mobilize financial resources, strengthen networking routes, and enhance technical support. Với cái uy tín về thương hiệu thì chúng tôi cũng kỳ vọng rằng ANA có thể vào và trợ giúp cái phần mà Vietnam Airlines đang rất cần, đó là năng lực quản trị của một hãng hàng không quốc tế quy mô lớn, đó là các vấn đề liên quan đến tối ưu hóa các nguồn lực về đội bay, về các lực lượng sản xuất và đương nhiên là quá trình đào tạo lực lượng kỹ sư rồi phi công, những lực lượng chuyên sâu của hãng hàng không. Vietnam Airlines currently runs 66 flights each week on 10 routes between Vietnam and Japan. Meanwhile, All Nippon Airways runs 14 flights. Strategic cooperation between the two airlines will utilize each airline's strengths in order to expand the flight routes in the international market. Tập đoàn hàng không lớn nhất của Nhật Bản All Nippon Airways vừa tuyên bố là sẽ mua 8,771% cổ phần của Vietnam Airlines. Dự kiến sau khi hoàn tất các giao dịch thì All Nippon Airways sẽ trở thành cổ đông chiến lược của Vietnam Airlines. Vậy thì Vietnam Airlines nói riêng và Việt Nam nói chung sẽ hưởng lợi gì từ việc có một cổ đông chiến lược là một tập đoàn nước ngoài? Khi chính phủ thực hiện cái chính sách cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước để tạo một cái động lực lớn cho các cái doanh nghiệp trước đây là 100% vốn nhà nước phát triển trong cái môi trường kinh tế thị trường có sự cạnh tranh, đòi hỏi là bình đẳng, minh bạch. Nên Vietnam Airlines đã tổ chức thành công cái quá trình cổ phần hóa. Và khi quá trình cổ phần hóa nó thành công thì lúc đó là công ty cổ phần thì doanh nghiệp cũng cần phải có các cái cổ đông chiến lược để tạo một cái động lực lớn. Thứ nhất là về tài chính, thứ hai là quản trị, thứ ba là mở rộng thị trường. Nên việc hãng hàng không All Nippon Airways trở thành cổ đông chiến lược của Vietnam Airlines trên cơ sở chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến Nhật Bản trong thời gian vừa qua, chúng ta phải nhìn nhận là cả hai bên đều hưởng lợi. Vietnam Airlines cũng như là All Nippon Airways đều hưởng lợi. Nếu không thì sẽ không có cái sự hợp tác đó. Đấy là cái khẳng định đầu tiên. Khẳng định thứ hai là cả hai hãng của chúng ta là Vietnam Airlines cũng như là All Nippon tham gia
thì đều là các hãng đang có những cái mạng đường bay rất lớn và cần có sự tăng cường phát triển thị trường. Vietnam Airlines đang trong quá trình phấn đấu thành hãng hàng không 4 sao, sau đó 5 sao, thì cũng cần có sự chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm về quản trị cũng như là các cái công nghệ về khai thác tàu bay vân vân để nâng cao năng lực của chính mình, và cũng là các cái quan hệ khác mà bản thân Onippon Airways cũng cần, đó là các cái bộ phận khách của Vietnam Airlines. Như vậy về mặt nào đó chúng ta khẳng định là cả hai hãng đều có lợi. Mục đích cuối cùng đó là phát triển này, nâng cao cái thương hiệu của mình và đặc biệt là nâng cao năng lực cạnh tranh, mở rộng thị trường. Vietnam has 4 airlines: Vietnam Airlines, low-cost carriers Jetstar Pacific Airlines and Vietjet, and Vietnam Air Service Company, with a fleet of over 110 aircrafts flying on more than 100 international and domestic routes. With international passenger transport via air expected to increase to nearly 46%, all carriers are upgrading their fleets to meet market demand. By 2020, the combined fleet of the nation's air carriers could surge to 190 or 210 aircraft, with 140 to 150 belonging to Vietnam Airlines and 50 to 60 to other airlines. Một trong những thay đổi mang tính chiến lược của các hãng hàng không nội địa là việc mua thêm hàng loạt máy bay thế hệ mới, tăng tỷ lệ khai thác của các đội bay. Vậy ông đánh giá như thế nào về động thái của các hãng hàng không nội địa này? Trước hết chúng ta phải nói là chỗ Vietnam Airlines là hãng hàng không có thể nói là đầu tiên trên thế giới khi cùng một lúc khai thác hai cái loại tàu bay mới hiện đại, đó là Airbus A350 và Boeing 7879, là hai loại thế hệ cực kỳ mới, thân rộng, có thể khai thác đường bay đường dài và tiết kiệm nhiên liệu. Đấy là một sự khẳng định cho chiến lược của Vietnam Airlines phấn đấu mục tiêu đạt là hãng không 4 sao, 5 sao. Đối với Vietjet là hãng hàng không ra đời và tham gia thị trường không lâu, và sau đó thì phát triển dần dần để thêm cái đội tàu bay lên tới 42 chiếc A320, 21, 77, 37 MAX của Boeing để sau này tham gia vào khai thác thị trường. Thì chúng ta có thể nhìn nhận như thế này là Vietjet Air cũng là một hãng hàng không mà phải cạnh tranh. Vietnam Airlines cũng thế, cũng phải cạnh tranh. Nên là các hãng ngoài việc là cạnh tranh bằng giá cả thì phải cạnh tranh bằng chất lượng dịch vụ. Mà chất lượng dịch vụ thì chúng ta không thể trông chờ vào cái việc là ai đó giúp chúng ta khai thác. Với các hãng của chúng ta phải tự mình. Mà tự mình thì theo cách của mình. Vietnam Airlines khai thác tàu bay thân rộng hiện đại sau khi đã khai thác có hiệu quả cái đội tàu bay A321. Thì Vietjet sau khi khai thác cái tàu bay A320, họ có thể có những cái thử nghiệm để khai thác cái đội tàu bay 77. From 2010 to 2014, the domestic aviation sector grew an average of 12% per year in terms of passenger traffic, with annual numbers of passengers increasing from 21.07 million to 33.16 million. Such booming growth in the aviation market has posed a great demand for better airport infrastructure, requiring greater financing and know-how from the private sector. However, infrastructure is a critical hindrance to the expansion of the country's air transport sector. Có một thực trạng là các sân bay quốc tế của chúng ta như Nội Bài và Tân Sơn Nhất đang chịu tình trạng quá tải, trong khi các hãng hàng không đang đầu tư các đội bay mới, cũng đồng nghĩa với việc các sân bay này sẽ phải set up các slot sân đỗ, điều chỉnh hành trình bay và giờ bay. Vậy thì chúng ta sẽ phải xử lý cái tình trạng quá tải tại những sân bay này như thế nào? Hiện nay có thể nói là chúng ta gặp rất nhiều khó khăn trong cái hoạt động khai thác bay đến cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất. Điều cực kỳ khó khăn đó là cái tần suất khai thác tại cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất. Chúng ta gặp khó khăn về chỗ đỗ, thiếu các bến đỗ. Về tương lai
thì khi mà số lượng tàu bay tăng lên mà cái số lượng sân đỗ bổ sung để đáp ứng cái nhu cầu đậu lại qua đêm của các hãng hàng không thì chúng ta có hai cái giải pháp căn cơ. Trước mắt là khuyến khích các hãng lại tiếp tục khai thác, bố trí lịch quay vòng tàu bay và tổ chức năng lực bảo dưỡng, sửa chữa tại các cảng hàng không mới. Thứ nhất là Phú Quốc, thứ hai Cần Thơ, thứ ba Chu Lai. Đấy là những cái cảng hàng không chúng ta có điều kiện để bố trí các cái cơ sở bảo dưỡng tàu bay. Thứ hai là phải thực hiện các kế hoạch về đầu tư xây dựng thêm sân đỗ mới. Thì chúng ta có kế hoạch đang bổ sung thêm một loạt các cái sân đỗ mới. Về đầu tư cơ sở hạ tầng hàng không thì Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đã có cái chính sách rõ ràng là về xã hội hóa đầu tư, kêu gọi đầu tư. Trước mắt chúng ta đã thấy có đầu tư cái nhà ga hành khách ở cảng không quốc tế Đà Nẵng, và sắp tới chúng có cái nhóm đầu tư mới là xây dựng cái nhà ga quốc tế ở sân bay Cam Ranh. Đấy là các dấu hiệu rất là tích cực trong việc chúng ta thực hiện cái chính sách xã hội hóa đầu tư về cơ sở hạ tầng. Trong tương lai không xa thì chúng ta sẽ phải xúc tiến xây dựng cảng không quốc tế Long Thành để trước mắt là hỗ trợ giảm tải cho sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Thế thì cái nguồn vốn đầu tư tương đối lớn, nên một mình nhà nước không thể làm được, một mình tổng công ty cảng cũng không làm được, mà chúng ta nhiều hạng mục công trình trong cảng không quốc tế Long Thành cần kêu gọi vốn đầu tư của các thành phần kinh tế khác nhau. Thì hiện nay là tổng công ty cảng đang được giao nhiệm vụ là tìm tư vấn để lập một cái báo cáo khả thi về xây dựng cảng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1 để có thể xúc tiến xây dựng cái cảng không quốc tế này trong thời gian sớm nhất có thể, để sớm giảm áp lực cho cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất hiện nay đã quá tải. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình. Expanding route network and increasing flight frequencies, upgrading the fleet of airliners, and attracting foreign investments are some of the options Vietnam's aviation sector has explored to achieve its targets of transforming this sector by 2020. Furthermore, the booming growth in the aviation market is posing a great demand for better airport infrastructure, requiring greater financing and know-how from the private sector. We hope that you've gained some insights into the opportunities lying ahead of the aviation sector in Vietnam in years ahead. And that's all we have for this edition of Bizline. Many thanks for being with us. You can always rewatch our show at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. For now, goodbye from Hanoi.